if that's how you pronounced it. This collage really, he says it's a statement about the destruction of civilization, but he was inspired to create in this way by a scene that he'd seen in a Marx Brothers film called Duck Soup, which the scene edited stock footage. Going on to Pasolini, I think this is an astonishing film. In 1962, he was invited by an Italian newsreel producer to create a film out of the company that the producer worked for had a lot of a big library of footage, and the resulting film that Pasolini made, Rage, it's an essay of Pasolini's particularly left-wing political view of historical views, historical events in the 20th century. Pasolini, he said that he wanted to make a film as a show of indignation against the unreality of the bourgeois world. The film was later, the producer was very afraid of the reception of the film because it was very controversial, and Pasolini later disavowed the film because the producer recut it, but there's been a construction completed from Pasolini's original notes. Over to you, Nan. Tiếp theo thì là hai phim, có một phim tên gọi là phim hạng A của một nghệ sĩ người Mỹ tên là Bruce Conner. Thì cái bộ phim này thì ông kết hợp rất là nhiều những cái tư liệu từ những cái bản tin này, hay là từ những phim Hollywood, từ những cái gọi là những cái phim quay lại hành trình, và cả một số những cái phim khiêu dâm hạng nhẹ nữa, vào thành một cái bộ phim mà kết hợp với cả một cái bản phổ nhạc, sử dụng một cái dàn nhạc mà tên của cái người viết nhạc đấy thì rất khó đọc, bạn ấy cũng không đọc được nên mình cũng không nghe được. Và đấy là một cái bộ phim mà nó thể hiện, nó là một cái bộ phim cắt dán mà mà nó thể hiện được cái góc nhìn của ông ấy về cái sức tàn phá của xã hội loài người, và nó sử dụng rất là nhiều những cái footage mà đã được dựng lại từ một cái bộ phim khác. Tiếp theo thì là một cái bộ phim của Pasolini tên là Cơn giận. Bộ phim này thì được làm năm 1952 khi mà một cái nhà sản xuất của một cái công ty chuyên sản xuất các cái bản tin ấy, thì đã đặt hàng Pasolini làm việc với cả cái một cái thư viện chứa rất là nhiều những cái thước phim đã quay của cái công ty này, và từ đó thì ông ấy đã gần như là làm ra một cái luận văn bằng một cái gọi là một cái bài luận bằng phim, để thể hiện cái góc nhìn chính trị mang tính cánh tả của ông ấy về lịch sử cũng như về những cái sự kiện lịch sử diễn ra trong thế kỷ 20. Và ông ấy cũng nói rằng là cái bộ phim này nó thể hiện một cái cơn giận, nhưng mà nó cũng là thể hiện một cái sự khinh thường của ông ấy với cả cái thế giới tiểu tư sản ở thời bấy giờ. Và cái nhà sản xuất, cái người đã đặt hàng ông ấy làm phim này, thì người ta có những cái e ngại nhất định về cái bộ phim đấy khi nó được đưa ra, nên là họ đã cắt lại cái bộ phim này. Và vì lý do đấy mà sau này thì Pasolini đã từ chối, tức là kiểu gọi như là ông ấy khước từ cái chuyện là mình đã từng làm ra cái bộ phim như vậy, vì ông ấy từ chối cái bản phim đã bị cắt cúp đó. Thì sau này dựa vào những cái ghi chú trong sổ tay của ông ấy mà người ta đã có thể tái dựng lại cái bộ phim Cơn giận đấy theo như cái một cái form dáng mà Pasolini đã muốn vào lúc đầu. So Frank film is a very different approach to using material that already exists. This is an animation that's completely comprised of collage in still images that the director couple found from magazines. And The Atomic Cafe is a collage film that comprises purely clips from military films, newsreels, and information films, all about the threat of nuclear warfare. Martin Arnold's film, Martin Arnold is an Austrian artist, experimental filmmaker. And in this film, what he does is he takes an excerpt from the 1962 film To Kill a Mockingbird by Robert Mulligan, and he re-edits this film so it becomes kind of this stuttering, pulsing edit. And what it does is it's quite a funny film. It sort of reveals hidden exchanges between the characters in this original clip that you would never have ordinarily seen.
Over to Tiếp you, theo, Nan. tiếp theo là một lèo ba phim. Thì cái bộ phim phim của Frank, hay cũng có thể được dịch là một cái phim, một cái chơi chữ là một phim thành thực á, thẳng thắn, thì nó là một cái cách tiếp cận rất là khác về cái việc là sử dụng những cái tư liệu sẵn có. Thì cái phim phim này thì nó là một cái phim hoạt hình, sử dụng nó cắt dán những cái hình ảnh mà bạn đạo diễn bạn ấy tìm được từ trên các cái tạp chí, cũng như là những cái ảnh chụp tĩnh ấy. Tiếp theo là đến bộ phim Atomic Cafe, thì là cái quán cà phê nguyên tử. Thì nó được cắt ra từ những cái, nó được dựng lại từ những cái trích đoạn từ các cái bộ phim về quân sự, những cái bộ phim giáo dục, để nói về là một cái cuộc chiến tranh hạt nhân nó đang kéo đến. Còn cái bộ phim làm năm 93 kia thì là nó là một bộ phim của một bạn của một ông nghệ sĩ thể nghiệm người Áo. Mà cái bộ phim này thì nó được thực hiện bằng cách là dựng lại các cái trích đoạn ở trong một cái bộ phim làm năm 1962 là bộ phim Giết con chim nhại, để thành một cái bộ phim khác. Nhưng mà cái cách dựng mới này thì nó tạo ra một cái bộ phim mà nó không mượt mà trôi chảy, mà nó giật xong rồi nó kiểu hơi giống một người nói lắp á. Thì cái cảm giác đấy thì nó lại tạo ra được một cái sự hài hước, một cái sự dí dỏm nhất định, tại vì từ qua đấy thì nó hé lộ những cái đối thoại ngầm ẩn giữa các nhân vật mà có lẽ là mình đã không nhìn thấy được ở trong cái phim gốc. Decasia by Bill Morrison, who makes countless films using archive footage, often footage that's never been seen before or has been hidden away for many, many decades. And Decasia is this incredible collage of all clips of decaying archive films. So you get all these. So what it does is it shows kind of the poetry of the decay of film, whereas Los Angeles Plays itself that's more of a video essay that critiques how Los Angeles is depicted through Hollywood films, and the whole film is made from clips from Hollywood commercial films, and then it has an essay kind of voiceover. And lastly, the last film is called Fraud, which uses all non-fiction material to construct a fictional tale. So Dean came across hundreds of hours of her movie footage on YouTube that documented the life of one particular family between 2008 and 15. And he then, these clips were all re-edited into kind of a mashup that tells a fictional story of this family. And this film was quite controversial at its premiere. The director, he was called a con artist and a liar. So I think this is quite an interesting film to look at in terms of kind of the ethics of reuse. Over to you, Nan. Và lại một lèo đi ba phim cuối. Thì cái bộ phim làm năm 2002 của Bill Morrison tạm dịch là kiểu như một cái sự hoai mục á. Thì cái bộ phim này nó sử dụng những cái thước phim mà được ở trong các kho lưu trữ trong rất là nhiều năm và không được sử dụng. Và khi mà dựng lại thì nó trở thành một cái phim cắt dán mà nó rất là kiểu gây sửng sốt, vì nó cho thấy những cái hình ảnh của những cái thước phim nó đang kiểu phân hủy. Nó có một chút gì đấy về cái tính thơ hay là cái sự tàn phai của các cái bộ phim ở trong các kho lưu trữ. Bộ phim tiếp theo thì là Los Angeles tự đóng vai chính nó của Tom Anderson. Thì nó là một dạng như là một bài luận văn bằng video để phê bình cái cách mà Los Angeles được hiện lên thông qua các bộ phim thương mại, các bộ phim của Hollywood. Và cái bộ phim này thì nó được cắt dựng từ các cái trích đoạn từ các phim thương mại, các phim Hollywood đó, kèm với cả một cái lời bình. Phim cuối cùng là ở trong các cái danh sách ví dụ thì là một phim tên là như kiểu là Trò lừa. Thì làm năm 2016 thì cái bạn Dean mà làm cái phim này thì bạn ý đã tìm được hàng trăm giờ phim ấy, những cái thời lượng hàng trăm giờ những cái video mà nó tư liệu lại cuộc sống của một cái gia đình có thật từ năm 2008 cho đến năm 2015, và dựa vào những cái tư liệu phi hư cấu này mà bạn ấy tạo ra một câu chuyện hư cấu, dựng lại thành một cái bản phối mới, một cái bản phim mới về một cái gia đình tưởng tượng. Và ở trong cái buổi công chiếu của cái bộ phim này và kể cả về sau nữa thì cái bộ phim này nó cũng là một bộ phim mà gây ra rất là nhiều tranh cãi,
khi mà đạo diễn bị coi như là một cái kẻ lừa đảo, một kẻ dối trá, thì đây cũng là một trường hợp rất là thú vị để mình đào sâu vào và mình bàn về cái đạo đức của cái việc sử dụng phim lưu trữ, sử dụng tư liệu lưu trữ trong phim, xin lỗi. Yeah. Yeah. Okay, so moving on to briefly giving you examples of the two features that I've made using archive materials. So for these films, as previously mentioned, I use not only archive film, but I also use lots of textual, photographic, oral history transcriptions, individuals' diaries, memoirs, audio recordings, lots of different material to inform not only the scripts, but the structure and what we see on screen and what we hear. So on the left here, here's just a list of some of the archives and collections that I've used in the last few years. So very, very varied places. And these are generally funded official archives, but I've also visited lots of unofficial archives in terms of people's own family collection of material. So I think it's really good to bear in mind that archives are the domain of absence as much as presence, and I'm really interested in these gaps in the archive and how can we look and find the histories that aren't represented in archives. So I really do like to explore these counter archives, unofficial archives and personal collections for this reason. Over to you, Nan. Thì bây giờ có lẽ đến là lúc tôi sẽ trình bày ngắn gọn về hai cái phim dài mà tôi đã thực hiện trên cái cơ sở là làm việc với cả các cái tư liệu lưu trữ như thế này. Thì khi mà làm việc với những cái phim sử dụng tư liệu lưu trữ đấy thì nó có thể tôi sử dụng rất nhiều là dạng thức, không chỉ là các cái thước phim mà còn có cả những cái văn bản này, hay là ảnh chụp này, hay là lịch sử truyền miệng, hay là các cái hồi ký, nhật ký, vân vân. Và tất cả những cái nguồn tư liệu đa dạng này thì nó không chỉ và những cái nguồn tư liệu ở bên ngoài những cái kho tư liệu chính thống ấy, mọi người có thể nhìn thấy ở bên tay trái màn hình như là một danh sách các cái kho lưu trữ và bộ sưu tập chính thống mà bạn ấy đã tới làm việc cùng trong cái thời gian vài năm trở lại đây. Nhưng mà bên cạnh nó thì bạn ấy cũng làm việc thêm cả với cả những cái kho tư liệu khác nó mang tính phi chính thống hơn, hay là thậm chí có thể gọi là phản tư liệu á. Thì đấy là cái cơ sở để mà nó gọi là từ qua đó bạn ấy có thông tin và bạn ấy xây dựng nên cái kịch bản hay là cái cấu trúc của những gì mà mình nhìn thấy và nghe thấy ở trên phim. Ngoài những cái có một cái mà bạn ấy nói ở đây là cái có trong những cái bộ sưu tập chính thống đấy thì nó có rất là nhiều những cái khoảng trống, có những cái hiện diện ở trong đấy nhưng mà có những thứ mà nó không được phép hiện diện, hay là không được phép mà là nó không có mặt ở trong đó. Thì ở đây bạn nói là không chỉ là biệt địa của những hiện diện kho lưu trữ, còn là miền đất của những vắng mặt, và bạn ấy quan tâm tới những cái khoảng trống, những cái quãng hở ở trong các cái kho lưu trữ chính thống này. Và bạn ấy muốn đi tìm kiếm một cái lịch sử mà đã không được trình hiện trong các kho lưu trữ chính thống, mà đi tìm hiểu từ các cái nguồn gọi là những cái nguồn khác hơn. Yeah, Esther. Yeah. So moving on to the examples. So in 2016, I was commissioned by a UK funding body called 1418 Now, which had been set up to support arts projects to commemorate the centenary years of the First World War. And you can see the various kind of funders along the bottom of the film poster there for Asunder. So for this film, I edited together sequences of newly shot footage that we shot in various areas of the northeast of England, which was particularly affected in the First World War. And also this was also juxtaposed with sections of archive film, much of which had rarely been seen. So for this film, I used material from 4 different archives for film archives, which were the British Film Institute,
the Imperial War Museum, the Northeast Film Archive, and also, funnily enough, the Swedish Film Institute, which had this incredible footage of what was it? It was a sequence of an eclipse, a solar eclipse that had been captured in the period of the First World War. And but I used these film archives for what you see on screen, but there was lots of many other archives that informed the voiceover narrative of the film. So this was woven together from research I undertook in roughly 22 different archives, which I looked for stories of individuals who had experienced the First World War. And then the final script narrative for the film incorporates some verbatim excerpts that came from transcripts of oral histories that had been conducted in something like the 1960s, 70s with these individuals who were still alive then. So the script includes some of their actual words, what they said in these oral testimonies, but then it's also incorporates historical material, as well as text, things that were reported in newspapers from 1916 about what was happening on the Western Front. And this script was narrated by a war correspondent called Kate Adie, who'd actually grown up in the northeast of England, alongside a well-known actor in the UK called Alan Armstrong, who's been in many different sort of cult feature films. If you want to translate that, Nan. Sure. Một chút về một cái ý mà mình ban nãy quên ấy, tức là ngoài đi thăm những cái kho tư liệu chính thống thì bạn ấy còn đi thăm rất nhiều những cái kho tư liệu cá nhân, như kiểu là những cái lưu trữ tại gia rồi các cái bộ sưu tập cá nhân. Thôi bây giờ tiếp tục đến cái phim dài mà kèm nhạc sống của bạn ấy. Thì cái phim dài này thì nó cũng là một cái phim sử dụng tư liệu lưu trữ. Cái phim này nó được thực hiện khi mà bạn ấy nhận được cái sự hỗ trợ của một cái chương trình ở Anh lúc đấy tên là 14, 18 và bây giờ, tức là để kỷ niệm 100 năm Thế chiến thứ nhất thì họ có một cái chương trình hỗ trợ cho những cái dự án mà liên quan đến cái Thế chiến thứ nhất. Thì khi bạn ý làm cái phim này thì bạn ý đã dựng những cái thước phim được quay mới về cái và cả những cái tư liệu cũ về cái vùng ở Đông Bắc nước Anh, tức là cái vùng mà đã chịu rất là nhiều ảnh hưởng của Thế chiến thứ nhất. Và đặt cạnh những cái phim lưu trữ mà bạn ấy tìm thấy được, chủ yếu là những cái phim mà gần như là rất là hiếm khi được xem, thì những cái phim mà trực tiếp mà xuất hiện ở trên cái bộ phim Asunder, tạm dịch là tan tác này, thì là nó có phim đến từ 4 cái kho lưu trữ, kho phim, 4 cái viện phim chính là Viện Phim Quốc gia của Anh này, Bảo tàng Chiến tranh Hoàng gia này, cái không phải không phải văn khố, cái kho tư liệu phim của vùng Đông Bắc nước Anh này, và cũng khá là một cái nơi mà khá là hiếm, tức là bạn ấy khá là không bất ngờ, thì là một cái kho gọi là cái viện phim của Thụy Điển, là nơi mà đã cho bạn ấy một số cái footage về một cái hình ảnh, một cái vụ nhật thực xảy ra trong Thế chiến thứ nhất. Thì đấy là 4 cái kho phim mà nó đã cho phim để xuất hiện trên cái bản phim cuối mà mình xem thôi. Nhưng mà để thực hiện cái phim này thì bạn ấy đã tới thăm và làm việc tại hơn 20 cái kho lưu trữ khác nhau, và những cái tư liệu mà bạn đã tìm thấy ở trong cái quá trình này là những thứ mà nó trao cho bạn ý những cái góc nhìn hay là cái tông điệu để mà từ đấy bạn ý tiếp cận cái bộ phim của mình. Tức là cái quá trình nghiên cứu nó đã được thực hiện ở hơn 20 viện phim khác nhau, và bạn ý cũng tìm kiếm thêm những cái thông tin đến từ những cái cá nhân mà đã trực tiếp trải qua chiến tranh nữa. Tất nhiên là bây giờ thì mình không thể lần lại những cái chuyện đấy, nhưng mà trong cái kịch bản sau cùng thì là bạn ấy có sử dụng những cái tư liệu từ ví dụ như là sử truyền miệng, có những cái trích đoạn từ những cái cuộc phỏng vấn được thực hiện vào thập kỷ và vào thập niên 60 70, khi mà những người từng trải qua Thế chiến thứ nhất họ vẫn còn sống này, hay là có một số những cái thông tin mà nó, tức là mình được
mình được trực tiếp nghe những cái lời của những cái nhân chứng sống mà đã trải qua cái sự kiện này, thuật về cái trải nghiệm của họ này. Ngoài ra thì cũng có những cái tư liệu khác về văn bản, cũng như là những cái kiểu tư liệu từ báo chí khác. Và có những cái tư liệu mà nó đến từ một cái nhà báo mà cũng sinh trưởng ở vùng Đông Bắc nước Anh này, và cái phần lời bình mà được đọc lên ấy, thì là được đọc bởi một cái diễn viên người Anh tên là Alan Armstrong. Thì ông này là một người mà xuất hiện khá là nhiều trong những cái phim gọi là những cái phim ngách, những cái phim nổi tiếng ở trong một bộ phận khán giả nhất định ở Anh. Esther? Yeah, so this film premiered in July 2016, which commemorated the centenary of the Battle of the Somme, which is still to this day the battle that resulted in the most number of deaths throughout the First World War, and many battles since that included the British Army alongside other armies. So the film, it was designed to have a live score, but also to be able to screen without the live score. And I worked really closely with the film composers, who were two pop bands, Field Music and Warm Digits, sharing my research as we went along, and we discussed the approach for the music. Which drew on actual instrumentation and woodwind instruments that were quite popular during the period of the First World War. So the premiere was performed with an orchestra, the Royal Northern Sinfonia that you can see in the picture at the top here, plus the two pop bands that wrote the score. And then halfway through the film, there is a folk song that I found during research, another example of incorporating archive. And that was performed live by a vocal quartet called the Cornshed Sisters, who made a new arrangement of that traditional folk song. And after Nan just translates that bit, I will show you the short film trailer for that film. Thì cái bộ phim này thì nó được ra mắt vào tháng 7 năm 1916, nhằm vào một cái dịp kỷ niệm 100 năm của cái trận chiến, cái vùng đấy là gì nhỉ? What's the name of the battle again, Esther? The Battle of the Somme. Đấy thì mọi người vừa nghe. I can put it in the chat. Yeah, please do. Thank you. Thì đây là một trong những cái trận chiến mà nó có nhiều thương vong nhất trong suốt cái thời gian Thế chiến thứ hai, cũng như là kể cả tính về sau này là những cái trận chiến mà có quân đội Anh và các cái nước khác tham gia, thì cái con số thương vong nó cũng nằm ở trong số lớn nhất. Thì khi mà bạn ấy thực hiện cái bộ phim này thì bạn ấy đã thiết kế nó theo một cái cách là nó có thể được trình chiếu cùng với cả nhạc sống, hoặc là nó có thể trình chiếu mà không có nhạc sống. Nhưng mà trong suốt cái thời gian mà chuẩn bị cho cái bộ phim này thì bạn đã làm việc rất là sát sao cùng với cái người mà gọi là sáng tác nhạc phim, thì và thảo luận xuyên suốt quá trình, và cũng có những cái ý kiến trao đổi mà nó cũng đến từ phía bạn ý. Ví dụ như là bạn ấy muốn sử dụng những cái nhạc cụ bằng như kiểu là những cái nhạc cụ bộ dây mà làm bằng gỗ mà nó rất là phổ biến ở trong cái thời kỳ chiến tranh đó này, hay là cái chuyện là nếu mà mình xem cái bộ phim này thì đến khoảng tầm giữa phim thì sẽ xuất hiện một cái bài hát mà bạn ấy tìm được, nó là một cái bài như kiểu một bài dân ca mà bạn ấy tìm được trong quá trình nghiên cứu. Thì cái bài dân ca đó nó không được trình bày bởi cái dàn hợp xướng, không phải dàn cái dàn giao hưởng này, mà nó được thực hiện bởi một cái nhóm tứ tấu tên là Cornshed Sister. Thì họ thực hiện một cái bản phối lại của bài dân ca đó để như là một phần của nhạc phim. Yeah. Okay. If you were born in the Edwardian northeast, you were born into a sooty world. Shipyards and coal mines, glassworks and paper mills, breweries and engineering works. The finest shipyards, the finest football clubs, the finest music halls. Then, all of a sudden, the world began to roar.
Sunderland Daily Echo and Shipping Gazette. Phelan in France. Calm and prepared. The news of the declaration of war has been received here with comparative calm, though the momentous consequences which this step may have on the destiny of France in particular, and of Europe and the world in general, are fully realised. Okay, so moving on to Dust and Metal. So the genesis for this project was I had an idea for this film that I really wanted to make in Vietnam, and also think about how I might explore archives that I hadn't visited before internationally. And there was an opportunity, an R&D opportunity with the British Council, which I applied for and was luckily chosen for, to visit Vietnam and meet various different potential partners for a project. So yeah, the film came from a desire really to present an alternative or an unorthodox maybe look at Vietnam through the very popular mode of transport, bicycles and motorbikes, and have a look at that history, but also to tell that history through kind of the heritage of Vietnamese cinema, which you know, I wanted to also personally learn more about Vietnamese cinema, and watch more films that just hadn't been able to have access to here in the UK. And so this film not only does it include archive materials from the Vietnam Film Institute, it also incorporates sequences of newly shot footage, which was shot by myself and a small team, as well as a team at TPD. It's important to say that this project was mainly created through the pandemic and lockdowns. So we really had to work hard to be able to think of ways that we could collaborate during that period. The film script for this film again incorporates lots of historical research that I undertook, but also integrates and weaves in elements from oral histories with two individuals, Tran Van Tui, who you're probably aware of, the Vietnamese documentary filmmaker, and a visual artist called Dang I Viet. And I'll let you translate that, Nang. Sure. So trong cái trailer vừa rồi thì mình nhìn thấy được một cái, mình sẽ tóm tắt qua cho mọi người để không bị lỡ thông tin đó. Thì là nó là một cái thế giới khá là yên bình và sung túc của một cái thành phố công nghiệp ở miền Đông Bắc nước Anh. Sau đó thì chiến tranh nó nổ ra và mọi người lúc đầu thì khá là bình tĩnh, nhưng mà thực ra là mọi người cũng chưa, lúc đấy thì tất cả mọi người chưa nhận thức rõ được là những cái ảnh hưởng sau này của cái chiến tranh lên châu Âu và lên phần còn lại của thế giới. Bây giờ tiếp tục đến Cát Bụi và Kim Loại, thì bạn ấy có một cái ý tưởng làm phim ở Việt Nam sau khi mà bạn ý muốn tìm hiểu thêm về những cái kho lưu trữ khác ở quốc tế mà bạn chưa có cơ hội để ghé thăm. Thì một cơ hội đến khi mà có một cái chương trình do Hội đồng Anh phát động và bạn ứng tuyển và may mắn là được chọn, và bạn có cơ hội để đến Việt Nam và tìm hiểu về những cái cộng sự tiềm năng cũng như là về một cái dự án tiềm năng cho bạn ấy. Thì trong cái thời gian đó thì bạn ấy đã chọn làm việc với cả một cái phương tiện mà có thể nói là nó khá là thường thấy khá là phổ biến, một cái hình thức di chuyển phổ biến ở Việt Nam, thì đấy là trên xe đạp và xe máy, trên những cái xe hai bánh. Và
qua đó thì qua cái gọi là những cái chất liệu hình ảnh mà có vẻ phổ biến đó, thì bạn ấy muốn làm việc với cả lịch sử của mà được kể lại thông qua những cái thước phim, làm việc với cả cái di sản của điện ảnh Việt Nam. Và bạn ấy cũng nhân đây muốn có một cái cơ hội để được xem những cái bộ phim mà trước đấy thì bạn ấy không có cơ hội tiếp cận khi mà ở Anh, thông qua cái kho lưu trữ của Viện Phim Việt Nam. Thì cái bộ phim này thì ngoài những cái tư liệu của Viện Phim thì cũng có những cái thước phim được quay mới thực hiện bởi bạn ý và một cái nhóm nhỏ, những cái người mà cộng sự. Ngoài ra thì cũng có cả những cái thước phim mà được thực hiện bởi các bạn ở TPD. Thì cái dự án này thì phần lớn thời gian nó xảy ra là ở trong cái thời kỳ đại dịch á, thì và cũng là thời điểm mà diễn ra cái phong tỏa. Thì rất là nhiều cái công sức nó đã được đổ vào cái việc là làm thế nào để tìm được một cái cách để phối hợp làm việc với nhau trong suốt cái thời gian phong tỏa đó. Và về phần bạn ý thì bạn đã thực hiện rất là nhiều những cái nghiên cứu mang tính về mặt lịch sử để và lịch sử chính thống, lịch sử trên những cái tư liệu ạ. Ngoài ra thì kết hợp với cái việc ờ, đan dệt nó với cả những cái câu chuyện về lịch sử truyền miệng, mà ở đây thể hiện qua cái hình thức là phỏng vấn với hai nhân vật. Một thì là một người mà có thể là nhiều người trong chúng ta biết đến là nhà làm phim tài liệu Trần Văn Thủy, và một người khác thì là một nghệ sĩ thị giác tên là Đặng Ái Việt. So the film is narrated, so this scripted narrative is narrated by Lang Hyung Nhung. Forgive my pronunciation. The Vietnamese actress who you're probably familiar with. She was famously the lead in the season of Guavas, which I did see when the film was released back in 2000. Like Asunder, the film was also designed to premiere with a live score, and back in 2019 I was invited to speak at an industry event at the Monsoon Music Festival, and visiting the festival was also an opportunity to see various different Vietnamese performers, including Zinzo, and we invited him to create the score for the film, of which we spoke about more last week's session. So the resulting electronic score, it explores, we talked about traditional Vietnamese music, but how that could be translated in parts into Zo's kind of electronic Moog scores that he mainly concentrates on. But the film also, at the end of Dust and Metal, because I listened and researched a lot of Vietnamese music throughout different ages, and I came across a band called Ban AVT, and a track they recorded called Tap Live Vespa. I practice Vespa, I drive Vespa, and that is included at the end of the film. So I think after Nan translates that, I will show you the trailer, or we can leave the trailer to the end if people have seen the trailer right at the beginning. Let me know what you think's best, Nan. Yeah, maybe at the end would be better, but Yeah. Esther, could you please put down the name of the band and the song in the chat while I'm translating? Will do. Thank you. Bây giờ thì mình có thể bàn tiếp về cái bộ phim tiếp theo là cái bộ phim Cát bụi và kim loại. Thì cái bộ phim này thì cái kịch bản của nó cũng được tức là cái phần thuyết minh của cái kịch bản này thì được đọc bởi một cái diễn viên hết sức là nổi tiếng, đấy là cô Lan Hương mà đóng ở trong phim Mùa Ổi. Thì bạn Esther đã xem phim Mùa Ổi khi mà nó được công chiếu tại Anh từ thời kỳ trước, và trong cái thời gian mà bạn ấy nhận được cái hỗ trợ của Hội đồng Anh để đến Việt Nam và làm nghiên cứu thực địa cũng như là tìm cái đối tác cho cái dự án, tìm cộng sự cho cái dự án này á, thì vào năm 2019 thì bạn ấy cũng đến một cái sự kiện của cái lễ hội âm nhạc gió mùa, và đấy thì bạn ấy được gặp rất là nhiều và được xem rất là nhiều những cái màn trình diễn của các nghệ sĩ ở Việt Nam, và qua đó thì cũng là cơ hội để bạn ấy kết nối và mời Nguyễn Sinh Sô làm việc cùng trên cái bản làm nhạc phổ cho cái phim này. Thì cái cụ thể về cái quá trình hợp tác này thì chúng tôi đã nói nhiều hơn ở trong cái workshop tuần trước, khi mà Nguyễn Sinh Sô trình bày về cái cách mà
cái bản phổ mang tính điện tử của anh ấy được thực hiện không sử dụng những cái nhạc cụ truyền thống của Việt Nam, mà nó giống như là một cái nỗ lực để mà diễn dịch những cái nhạc cụ đấy thông qua cái chất liệu âm nhạc điện tử. Tôi cảm giác là trong xuyên suốt cái thời gian mà đi theo cái dự án này, và đến bây giờ khi cái dự án này nó đang dần khép lại, thì tôi cũng đã có cái cơ hội để tiếp cận và tìm hiểu về lịch sử âm nhạc Việt Nam qua các cái thời kỳ, và nó cũng đưa tôi đến với những cái tìm tòi hay là những cái phát hiện rất là thú vị. Thì ở đây thì ở trong chat á, thì bạn ấy có nhắc đến cái bài hát của ban AVT, của một cái ban nhạc tên là AVT, tên là Em tập lái Vespa. Thì nếu bạn nào quan tâm có thể thử nghe. Và có lẽ là đến cuối chương trình thì mình mới xem lại cái trailer của cái phim này, bởi vì ngay từ đầu vào á, chương trình thì mình đã xem cái trailer này một vài lần rồi. Thì Esther, bạn có thể tiếp tục. Esther, you can go on. Okay, thank you. So we'll skip the trailer for now. And go on to so why archives? Why bother working with archives, or why I particularly am drawn to work with archives in some of my projects? I think this quote from William Faulkner is very pertinent here. So the past is never dead. It's not even past. We can't neatly package the past and history into an archive. It's still with us. There's still gaps in the archives, like I've said, and those are the things I'm interested in. And this quote kind of sums up the potency that I find working with archive material. So for me, working with this material, I'm very attracted to kind of the mystery of this material, how it might give clues to something else, how the footage kind of has hauntings, but also has a real immediacy to period and place. And for me, it's like witnessing the past as it unfolds, but you're kind of standing outside of that time whilst having one foot embedded in the past and one foot embedded in now. And I found that researching archive material really needs kind of a form of visual listening, and being sort of open to the serendipity that might take place when you put different archive together, and how sometimes archive can almost self-determine itself into kind of new narratives. So, you know, I find it really exciting, exploring, researching, looking in archives, and with kind of the, you know, endeavor to find something new. There's a magic in kind of making connections and thinking about or envisaging the potential in these different disparate elements to create this new filmic tapestry. And often the most memorable footage or material for me is scenes that really evoke a very strong kind of emotional gut feeling, or detail sort of intimate moments, and that also suggests kind of other narratives or subtexts. I'll let you translate that now. Sure. Am I on? Okay. Too much? Yeah, I'm here. Okay. Bây giờ đến với câu hỏi là tại sao bạn chọn làm việc với lưu trữ? Tại sao lại kiểu phải gọi là dòng cái công việc đấy lên mình, vác cái gánh nặng, vác cái gọi là cái ách đấy lên mình làm gì? Hay là việc là có những cái gì ở những cái kho lưu trữ này mà thu hút bạn ý? Thì có một cái câu trích dẫn đến từ William Faulkner ở trong cái cuốn Lễ cầu siêu cho một nữ tu. Thì mình tạm dịch rất thổ ở đây là quá khứ không bao giờ chết, nó thậm chí còn chưa trôi qua. Thì đây là một cái câu nói mà nó cho bạn ấy rất là nhiều cảm hứng, cũng như là nhiều cái suy tư trong cái việc là làm việc với cả những cái tư liệu lưu trữ, làm việc với cả các kho lưu trữ. Tại vì sao? Tại vì mình không thể nào mà gói ghém một cách gọn gàng cái quá khứ lại và gọi là đóng nó lại ở trong một cái kho lưu trữ được, mà quá khứ nó là một cái gì đấy nó vẫn sống và nó vẫn còn ở cùng với chúng ta bây giờ. Và cái việc mà
làm việc với cả những cái tư liệu ở trong các cái kho lưu trữ chính thống và phi chính thống như vậy, thì nó cũng nó rất là hấp dẫn với bạn ý, tại vì cái sự bí ẩn của nó, vì những cái dấu chỉ, những cái manh mối mà nó có thể đưa đến cho mình về cái quá khứ, mà một cái quá khứ mà nó dường như là vẫn còn ám ảnh ta, nhưng mà nó vẫn là một cái quá khứ cảm giác là nó rất trực tiếp. Khi mà mình xem những cái phim, khi mà mình tiếp cận với cả những cái tư liệu của quá khứ đấy, thì mình có cảm giác như là mình đang chứng kiến quá khứ, giống như kiểu là mình đang chứng kiến quá khứ nhưng mà vẫn có một khoảng cách nhất định, mình vẫn kiểu là mình đã đặt một chân vào trong quá khứ rồi, nhưng mà một chân thì mình vẫn ở lại ở trong cái cuộc sống hiện tại của mình để nhìn ngược về. Và cái cảm giác làm việc này thì khi mà mình làm việc với cả bộ phim tư liệu và với cả những cái tư liệu ở trong kho lưu trữ như vậy, thì nó đòi hỏi một cái sự lắng nghe. Ở đây là một sự lắng nghe bằng hình ảnh, để mình có thể cởi mở với cả những cái mối liên kết, những cái gặp gỡ, những cái ngẫu nhiên mà mà những cái tư liệu, những cái luồng tư liệu, những cái nguồn, những cái dạng thức tư liệu khác nhau nó có thể đem đến cho mình. Và cả cái quá trình mà khám phá và tìm kiếm này thì nó thực sự là nó rất là tạo cho bạn ấy rất là nhiều niềm vui ấy. Và còn cái việc là kết hợp cả những cái yếu tố mới, hay là những cái tạo ra được những cái liên kết, những cái đường dây liên hệ giữa những cái nguồn tư liệu hết sức là đa dạng và phong phú này, tạo ra một cái dạng như là dệt nên một cái tấm thảm bằng điện ảnh, với những cái chất liệu là những cái sợi dệt, là những là những cái kiểu tư liệu hay là những cái nguồn tư liệu khác nhau ấy. Mình hy vọng là cái phần truyền đạt của mình nó rõ ràng, tại vì bạn nói khá là hay và khá là thơ. Thì trong cái quá trình làm việc thì bạn ấy cảm thấy rằng là những cái tư liệu mà nó đáng nhớ nhất thì là những cái tư liệu mà nó đem lại cho bạn ấy những cái cảm xúc hay là những cái cảm giác mà nó rất là rõ rệt, nó đi vào những cái chi tiết của những cái khoảnh khắc hết sức là thân mật, hay là nó truyền tải ra được những cái gì ngầm ẩn ở bên dưới những cái bối cảnh, hay là những cái dạng thức văn bản tư liệu mà bạn ấy được tiếp cận. So yeah, I mean, the ultimate goal is what I'm interested is like spinning a web, if you like, from leftovers or seeing magic in things that might have been discarded, ignored, or not seen for many years. So in terms of thinking of an approach to integrating existing material into new works, I think there's different ways of approaching this. One might be to find a story. You might be looking in a particular archive, looking at this very different types of archive, and then you come across a story that's within this archive, and then you might want to make a film that's around that subject. There's already having a subject, such as me for Dust and Metal, or for Asunder, Dust and Metal, the motorbike culture and history, and then finding archive that kind of supports that story and might tell that story in new ways. There's using found footage from that you might be making a documentary about a particular individual's life, and to tell that story you actually use material from their own collection of home movies, for instance. And then there's the fourth way of reimagining, recreating, or refilming actual archive film. So maybe that's with actors, or you could maybe even rescore original archive sounds, again with actors, to kind of, so you've got the original archive, and how can you use it in a different way by refilming and re-recording that archive, so it kind of gives a slight remove from the original. Over to you now. Thì khi mà mình làm việc với cả những cái tư liệu từ các cái kho lưu trữ như vậy, thì có thể là kho lưu trữ chính thống hay không chính thống đi chăng nữa, thì nó cũng phần lớn thời gian thì rất nhiều những cái tư liệu trong đó là những cái tư liệu mà nó đã
ờ, nó đã bị lờ ngó lơ này, nó không được nhìn đến trong rất là nhiều năm rồi. Và cái cách tiếp cận của mình với nó sẽ là gì? Có thể có rất là nhiều cái cách để mình có thể làm việc với những cái tư liệu đấy, nếu mà bạn nào có những cái quan tâm. Ví dụ như là kiểu ở trong cái kho lưu trữ đấy thì nó có vô vàn thông tin, câu chuyện, tình huống. Mình có thể tìm tìm kiếm một cái câu chuyện, một cái tình huống ở trong cái kho tư liệu đấy, và bắt đầu dùng nó làm cái điểm khởi đầu để mình làm việc. Nhưng mà cũng có những cái trường hợp như là bạn ý với hai cái bộ phim của mình, là mình đã có sẵn một cái ý tưởng ở trong đầu, và sau đấy thì khi mình tiến vào kho lưu trữ là mình sẽ đi tìm kiếm những cái tư liệu mà nó có khả năng nâng đỡ, nó là điểm tựa cho cái câu chuyện mình muốn kể, hoặc là nó có thể kể được cái câu chuyện đấy mà mình muốn kể theo một cách mới chẳng hạn. Ờ, thì đấy cũng là một cách. Hoặc là một tình huống khác là đôi khi là mình sẽ làm những cái bộ phim về những cái nhân vật cụ thể, thì có thể chính một cái nguồn tư liệu, một cái tư liệu phong phú cho mình có thể tiếp cận được chính là từ cái kho tư liệu cá nhân của nhân vật mà mình đang theo đuổi đó, cho câu chuyện của mình đó. Thì có thể là các thước phim, nhưng mà cũng có thể là những cái tư liệu lưu trữ ở dạng khác. Ờ, Còn một cái cách làm thứ tư thì nó là kiểu mình có thể có những cái tư liệu sẵn có, mình có những cái câu chuyện sẵn có, như là ở trong cả ba tình huống trên, nhưng mà cũng sẽ có những lúc mà mình sẽ phải hình dung lại, mình sẽ cần quay mới, hay là mình sẽ viết thêm nhạc mới để kết hợp những cái yếu tố mà mới được thực hiện kèm với cả những gì mà mình đã tìm thấy. Thì đó là một số cái cách tiếp cận. Yes, Esther. Okay. So also thinking about what would your approach be? So what is your film form? You know, as I just mentioned, different types of documentary. It might be kind of a drama that integrates archive. I think for me, it's always good to kind of establish the rules of what your film is going to be, and then follow them. So for me, Dust and Metal, there was going to be, you know, archive with the Vietnam Film Institute, but there was also going to be these sections of new footage, and then the juxtaposition between past and present. So establish your rules and then follow them, and depending on the feeling that you want to convey, be creative. Try to be creative in how you might present that material. I think it's always good with every project that I work on. I always think, you know, what's new for me as a filmmaker, but also what might be new for audiences, as well as for the topic, the theme, or the focus of the film. What's a new kind of telling of that theme focus story. For Thunder and Dust and Metal, it was using archive footage with a live score to tell very different perspective of the stories that were included in those films. It's also good to think about how you will use archive. So I've just gone over like 4 different kind of approaches to using archive, but also, you know, will the film be more of a poetic collage approach, like Dust and Metal and Asunder are more of a poetic approach? Will it be more of a straight kind of didactic documentary that might use archives simply to illustrate, maybe with, you know, talking heads interspersed? Understand the nature of the archive material. For example, incorporating amateur archive footage into your project creates kind of a layer of subjectivity that you as a filmmaker can use to like look further into a story. How will you craft your story? Will you recreate archive like I've just suggested as another way? And will you mix archive with new footage? I'll let you translate those, Nan, before I go on. Thì để tiếp tục về những cái suy nghĩ xem là mình sẽ tiếp cận cái bộ phim làm việc với tư liệu lưu trữ của mình như thế nào, thì có một số câu hỏi mà mình có thể tự hỏi bản thân. Ví dụ như là cái phim của mình nó sẽ có hình thức như thế nào. Nó có thể là một phim tài liệu, nó có thể là một cái phim kịch tính. Nói chung là
cái điều quan trọng là mình sẽ phải biết một cái cách mà tôi hay làm là tôi sẽ đặt ra các cái một số những cái quy luật cho cái bộ phim của mình, và tôi sẽ bám theo những cái quy luật đó để thực hiện cái bộ phim của mình. Ví dụ như là khi mà làm cái bộ phim Cát bụi và kim loại thì tôi biết là mình sẽ làm việc với cái kho lưu trữ của Viện Phim Việt Nam, và không chỉ làm việc với cả những cái thước phim cũ, những cái thước phim lưu trữ, mà tôi cũng sẽ quay mới, và sẽ có một cái việc là đặt song song cái cũ cạnh cái mới, cái quá khứ cạnh cái hiện tại. Và tức là vấn đề ở đây là mình cần phải biết được là cái cảm giác mình muốn truyền đạt là gì, và sau đó thì đặt ra một cái và mình phải sáng tạo ở trong cái việc là mình sẽ đặt ra một số những cái tôn chỉ làm việc, và sau đó thì đi theo những cái tôn chỉ đó. Một câu hỏi khác mà nó cũng rất quan trọng, không chỉ là trong việc mà làm phim lưu trữ, mà nó là trong tất cả những cái thực hành sáng tạo khác, thì là mình phải đặt được cái câu hỏi là cái tác phẩm của mình nó sẽ đem lại cái gì mới, trong đấy có yếu tố nào mới, cách nhìn nào mới. Nó không chỉ là cho mình mà cho cả cái người xem nữa. Cái đối tượng của cái bộ phim, cái đối tượng mà cái bộ phim tập trung vào qua cái bộ phim này, nó có thể được nhìn nhận theo những cái cách nào. Thì ví dụ như là cả với cả hai phim là Cát bụi và kim loại và cái phim tạm gọi là Tan tác kia, thì nó là những cái phim mà làm việc song song với cả một cái kho lưu trữ, nhưng cũng làm việc với cả những cái bản nhạc phổ được viết mới. Và nó cũng đưa lại những cái góc nhìn rất là khác về những cái đối tượng mà xuất hiện ở trong các cái tư liệu. Về cái việc là cái câu hỏi tiếp theo là mình sẽ sử dụng lưu trữ như thế nào. Lưu trữ đây có thể hiểu là cả kho lưu trữ nhận lẫn tư liệu lưu trữ nha mọi người. Thì có thể có 4 cái cách mà tôi đã gợi ý ở trong cái trang thuyết trình trước. Và để mà trả lời được những cái câu hỏi này thì mình cũng phải biết được là mình muốn kể câu chuyện của mình ra sao, cái cảm giác của cái bộ phim này là gì. Nó với tôi trong hai cái bộ phim phim dài của tôi thì tôi muốn hướng đến việc là tạo ra một cái phim cắt dán nó có tính thơ nhất định. Và nhưng mà cũng có thể là những người khác thì họ sẽ muốn làm một cái bộ phim nó thẳng thớm hơn, nó có tính giáo dục, tính sư phạm nhiều hơn, có những cái phỏng vấn trực diện với nhân vật chẳng hạn. Ngoài ra thì một cái mà tôi nghĩ cũng thú vị đấy là việc mà đưa thêm những cái tư liệu, tài liệu, những cái chất liệu từ các cái kho sưu tầm cá nhân, những cái gọi là những cái kho sưu tầm không chuyên vào trong cái bộ phim của mình, tại vì nó cũng bằng một cách nào đấy cung cấp ra một cái góc nhìn mang tính chủ quan, và từ đấy thì mình cũng có thể xoay chuyển cái điểm nhìn của mình về cái đề tài mà mình mà mình đã chọn làm việc cùng từ trước. Và tiếp theo thì là cái việc là mình sẽ gọi là mình sẽ thao tác, hay là mình sẽ gọt giũa cái bộ phim cái câu chuyện mà mình muốn kể như thế nào. Mình muốn là tái hiện lại hoàn toàn, hay là mình muốn trộn lẫn các cái yếu tố quá khứ và hiện tại, thì đấy là tùy theo cái hướng tiếp cận của từng người. Esther? Yeah, so how will you tell your narrative? What will you show? What is said doesn't necessarily have to do both at the same time. Like I said, is it more of a poetic approach, or a more of a kind of a straightforward traditional approach to documentary? How will you use sound? So, David Lynch said sound is 50% of a film. I'd probably argue that it's more in some cases, and it can have a very, very particular powerful effect on the reading or the feeling of a film. How will you use music, sync sound, poetic sound design, or extracts of archive audio? Will you have a voiceover? Will it be archive voiceover, or will it be a scripted voiceover like in Asunder and Dust and Metal? Who is your audience? So for both Asunder and Dust and Metal, they were designed to be premiered and screened with a live score, so it was very much like a cine concert audience, but they can also screen without the live score. Asunder's screened in over 100 different places and different scenarios now, from cinemas to arts venues to galleries to community venues, all different types of screenings, and the ethics and the politics of appropriation, which
you could do a whole session just talking about ethics and politics, but it's something I always bear in mind when using any archive material. Does you have a responsibility as a storyteller. It's essential to consider how you're framing knowledge, truth, imagery, and have an integrity with that. When dealing with living subjects, you need to really carefully consider how you're presenting them and how you're presenting any archive materials if you're using materials from personal collections. Appropriation, so the reuse of already authored cultural material. Be aware how disparate images that might on their own have very particular political or potent or emotional content. Be aware of how then, if you edit this with other things, how that can harness new meaning. Will the new meaning be ethically sound? Will it be the opposite of the original meaning? It's there's plenty of opportunity to subvert original meaning if that's what you want to do with your project. But these are things I think that should always, or they are in mine, always at the forefront of my mind when working with materials from archives. And practicalities, again, this is could be a session in its own right, and this comes with it can be very difficult to work with archives, to access archives. It can be very expensive to be able to cover the rights and the copyrights to be able to reuse material in new work. So you must be aware of what is the end use of your piece, what is the audience, what sort of budget do you have for your new work. Are you also able to access the particular archives that you hope to use? I was very unsure whether I'd be able to access the Vietnam Film Institute and British Council, the TPD were all extremely helpful and brilliant in being able to make that partnership work. Have you got copyright to use materials in your new work? If so, what type of copyright? You can create works from material that's Creative Commons license. Sometimes you need to credit that, sometimes you don't, depending on what band of license it is. For instance, another project I made in Vietnam, Liberation Radio, that uses all Creative Commons material that I mined from the internet. And also, how long will your piece be? How much archive material are you able to afford? And be aware that, copyright for materials you have to pay. It's not always in perpetuity forever that you will have a license. Sometimes it's for, a shorter period, 5 years, 10 years. So as I said, there's a lot to say here, and it really is another session, but I thought I'd just raise some of those points now. Over to you, Nan. Okay. Where do we stop? Okay. Thì khi mà mình dừng ở lúc trước là mình đang nói về cái câu hỏi số 4, bạn sẽ kể câu chuyện của mình ra sao, mình sẽ gọt giũa cái câu chuyện đấy như thế nào. Thì tất cả những cái chuyện là mình sẽ những cái gì mà mình cho người ta xem ở trên hình, hay những cái gì mà người xem người ta nghe thấy là được phát biểu ở trên hình, những cái đấy nó có nhất thiết là phải đồng tình với nhau không, hay thậm chí là mình có thể cái phần một phần nọ có thể diễn ra mà không có cái phần kia. Thì đấy là một số những cái thao tác mà mình có thể thực hiện, và nó rất phụ thuộc vào cái việc là mình quyết định xem là cái hình thức phim của mình là gì, hay là cái cảm giác mà mình muốn truyền đạt là gì. Ví dụ như là kiểu trong hai cái bộ phim của tôi thì tôi muốn hướng đến một cái cảm giác mà nó giàu tính thơ hơn, tức là toàn bộ cái cách xây dựng
hình ảnh và âm thanh của cái bộ phim đấy, cái cách gọt giũa câu chuyện của tôi nó cũng sẽ rất là khác. Tiếp tục để khi mà mình nói về cái việc là sử dụng âm thanh chẳng hạn, thì có một cái câu trích dẫn từ David Lynch, ông ấy nói rằng là một cái bộ phim thì đến 50% cái sức nặng của nó là đến từ âm thanh. Và tôi thì xin có ý kiến là đối với một số trường hợp thì con số này nó nên là cao hơn, bởi vì là tôi có thể thấy được chúng ta có thể thấy được cái sức mạnh của âm thanh ở trong các cái bộ phim, mà ở đây thì nó không chỉ bao gồm cái yếu tố âm thanh, nó âm thanh hơi rộng, nhưng mà cụ thể thì nó sẽ là phần nhạc này, nó có thể là cái phần âm thanh thu trực tiếp này, nó có thể là cái đồ họa, cái thiết kế phối cảnh âm thanh ở trong bộ phim, rồi cái việc sử dụng lời bình, sử dụng thuyết minh ở trong phim, thì liệu là những cái tư liệu thuyết minh đấy thì là những cái tư liệu sẵn có ở trong các kho lưu trữ, hay là nó sẽ là một cái lời thuyết minh nó được đọc ở trên một cái kịch bản mới hoàn toàn. Một cái câu hỏi khác mà cũng quan trọng không kém, đấy là việc là mình phải biết được, phải xác định được khán giả của mình là ai. Như là đã nói ở trên thì là 2 cái bộ phim dài của tôi thì đều được thực hiện với cái suy nghĩ là nó sẽ được trình chiếu kèm với cả nhạc sống. Cái hình thức của nó sẽ tương tự như là một cái buổi hòa nhạc điện ảnh á, nhưng mà đồng thời thì nó cũng sẽ có thể được trình chiếu mà không có nhạc sống. Với cái bộ phim Asunder thì nó đã được chiếu ở rất là nhiều địa điểm khác nhau, với rất là nhiều cái hình thức khác nhau. Nó có thể được trình chiếu ở các cái liên hoan, nó cũng có thể được trình chiếu ở các cái địa điểm như kiểu là các cái gọi là nhà văn hóa công cộng hay gì đấy, hay là cả những cái gallery, những cái phòng tranh khác nhau. Thì nó có rất là nhiều những cái hình thức để trình chiếu những cái bộ phim này. Hai cái câu hỏi tiếp theo là cái luân lý hay là cái chính trị của cái việc tiếm dụng, tức là việc là mình sử dụng một cái hình ảnh mà trước đấy là nó đã thuộc tác quyền của người khác, nó có những cái ý nghĩa, những cái sức nặng về mặt văn hóa, chính trị hay là cảm xúc tự thân nó rồi, và mình đang dùng lại. Thì tôi cảm giác rằng là thì tất nhiên là cái chủ đề này nó rất là rộng và mình hoàn toàn có thể dành riêng một buổi để mà bàn về nó, có khi là vẫn chưa đủ. Nhưng mà nó là một cái phần trách nhiệm, một cái phần nghĩa vụ của người kể chuyện, là khi mà mình đưa ra những cái yếu tố như thế, những cái yếu tố về hình ảnh, những cái yếu tố về âm thanh, rồi mình tái dựng lại chúng, mình dựng và mình phối lại chúng ở trong một cái hình dung riêng của mình, thì nó cũng cần có một cái tính toàn vẹn của nó. Và nó là một cái câu hỏi mà mình liên tục phải đặt ra ở trong cái việc là mình sẽ trình bày tất cả những thứ mà trước khi nó đến tay mình, nó đã có những yếu tố mang cái tính ý nghĩa, mang cái sức nặng của nó về mặt chính trị, rồi lịch sử, rồi văn hóa, tình cảm của nó rồi. Thì mình sẽ phải làm việc với nó như thế nào, làm thế nào, vì đôi khi là khi mà mình đặt những cái tư liệu khác nhau như thế thì cái ý nghĩa cạnh nhau thì cái ý nghĩa của nó thay đổi, thậm chí là nó có thể có ý nghĩa ngược hẳn lại với cả cái ý nghĩa ban đầu mà cái tư liệu đấy nó đã được ghi lại, hoặc là nó đã được sử dụng được, cái chủ đích của người làm ra nó khác. Thì có những cái cơ hội để mình có thể lật ngược, mình nhìn nó lại theo một cái góc nhìn kiểu mới mẻ hoàn toàn. Tuy nhiên cái câu hỏi luôn luôn phải đặt ra đấy là về mặt luân lý, về mặt đạo đức thì có ok không? Và đấy là một cái câu hỏi mà lúc nào tôi cũng giữ, nó là một cái câu hỏi lúc nào nó cũng ở trước mắt tôi khi mà tôi làm việc. Còn về cái ý cuối cùng là về các cái yếu tố thực tiễn khi mà làm việc, thì đương nhiên là cũng giống như với cả 2 câu hỏi trước, thì mình có dành một buổi riêng để nói về chuyện này, có khi cũng là không đủ. Tại vì là nó cũng có rất là nhiều những cái nhỏ nhỏ bếp núc, những cái yếu tố của nó mà mình không tính đến khi mà mình làm phim. Ví dụ như là khi mà mình làm việc với cả phim tư liệu rồi kho tư liệu, nó có thể rất là đắt đỏ vì mình sẽ phải trả những cái quyền sử dụng này, xong rồi tác quyền để mà mình được sử dụng những cái phim đấy. Nên là mình phải ý thức rất là rõ là những cái tư liệu mà mình định dùng từ kho lưu trữ nó sẽ được sử dụng vào việc gì, mình có bao nhiêu kinh phí để thực hiện cái việc đấy. Và thậm chí là những cái câu hỏi nó ở mức sơ khai hơn, như là mình có thể tiếp cận đến cái kho lưu trữ mà mình muốn sử dụng hay không. Ví dụ như là khi mà đặt trên Việt Nam thì lúc đấy tôi còn chưa chắc chắn lắm về chuyện là mình có thể tiếp cận, mình có thể truy cập vào cái dữ liệu của viện phim hay không. Nhưng mà nhờ có cái sự sắp xếp của TPD và Hội đồng Anh, thì họ đã rất là gọi là đã có rất là nhiều hỗ trợ, và rất là mọi người đã rất là hữu ích ấy, trong cái việc là giúp bạn ý thực hiện cái tác phẩm này. Ngoài ra thì mình cũng phải biết được rằng là những cái mức độ khác nhau của cái việc sử dụng tư liệu có sẵn đấy của mình á, thì là mình sẽ dùng nó làm gì, với mục đích như thế nào.
với một cái dự án khác mà bạn ấy cũng thực hiện ở Việt Nam là cái radio giải phóng á, thì trong đấy thì phần nhiều tư liệu lại được tìm thấy, lại bạn ấy gọi là đào được ở trên Creative Commons. Thì cái cách dùng của nó cũng chia ra theo các cái mức độ khác nhau á, là và để quay lại cái phần gọi là khi mà mình hình dung về cái dự án của mình thì mình sẽ phải hình dung được là ok, thì cái dự án của tôi, thì cái bộ phim của tôi đi, thì cái thời lượng nó sẽ là bao nhiêu, và bao nhiêu phần của nó sẽ là một cái phim sẽ phải sử dụng đến các tư liệu có sẵn, và tôi có kham được cái thời lượng tư liệu sẵn có đấy không, có kham được cái chi phí để trả cho việc sử dụng những cái tư liệu đấy không. Và mỗi cái tư liệu thì nó rất là đặc thù, nó rất là cụ thể về cái khả năng sử dụng của nó. Ví dụ như là có những cái tư liệu mà mình được phép sử dụng nó trong phim của mình vô thời hạn, nhưng mà cũng có những cái chỉ là 5 năm hay 10 năm, thì tất cả những yếu tố đấy mình đều rất cẩn thận, đều rất cần phải cẩn trọng. Như là đã nói thì sẽ cần cả buổi cũng không nói hết được, nhưng mà đấy là một số thứ mà tôi xin phép được điểm qua. Esther. So working with materials. Now, I just thought I'd give a very quick example, kind of the process with dust and metal in particular. Now, this all depends, and it changes on what the timeline is for your film and how long you have to make the film. As I said already, Dust and Metal was made with the constraints of lockdown, and it was also with the second batch of funding. The film had to be made within a certain period of time. So I had this initial idea, this initial film treatment of what I wanted to make and explore, and then it was a matter of researching material, as well as kind of gathering lots of material around this subject, logging that material, and script writing kind of in tandem, all at the same time. I would think whilst I was researching, for instance, I found out about the motorcycle defence team that put on these amazing displays of feats on motorbikes that were part of the army in Vietnam. I found out about them, and so I knew that I would like to have a scene around that. Asked VFI, and also had assistant researching in the Vietnam VFI when I couldn't go fly through lockdowns. And they were able to find material around that. So for Dust and Metal, some of these processes were happening in tandem because of kind of the situation of lockdowns, as well as the length of time we had to complete the film. So this kind of process might differ for other projects. And then it was really a matter, of selecting that material and into a final, and then finally editing. So, I might have a first selection of material that I thought would be relevant, and then that would be whittled away to be the final selection. Over to you, Nan. Ok. Tiếp theo là khi mà mình làm việc trực tiếp với chất liệu của mình, tức là những cái tư liệu tìm được từ các kho lưu trữ chính thống hay không chính thống đó, thì nó sẽ có một vài bước để làm việc. Đầu tiên là phải nói về cụ thể là cái dự án của tôi là cái cắt bụi và kim loại, thì nó được thực hiện ở trong một cái tình huống rất cụ thể, đấy là trong đại dịch. Ngoài ra thì nó cũng chịu thêm một cái giới hạn nữa, là bởi vì đây là một cái bộ phim được thực hiện với cái phần kinh phí được hỗ trợ bởi một cái quỹ. Thì cái quỹ đấy họ sẽ yêu cầu là mình có một cái thời hạn để thực hiện cái dự án của mình. Hết cái thời hạn đấy thì mình sẽ không thể tiếp cận được với cả cái nguồn kinh phí, cái nguồn lực mà người ta trao cho mình nữa. Nên là nó có một cái giới hạn về mặt thời gian nhất định là mình phải hoàn thành cái dự án này. Thì tôi đã có ý tưởng ban đầu của mình này. Sau đó thì là đến bước tiếp theo là tôi sẽ làm việc với cả cái phương án triển khai cái bộ phim của mình. Mà cái này thì bình thường các bạn nào làm hồ sơ sẽ biết là nó gọi là cái film treatment. Thì sau đó thì là các cái bước bao gồm như là việc là nghiên cứu, thu thập và kiểm kê, sau sắp xếp tư liệu, sau đó là viết kịch bản và chọn lọc từ những cái tư liệu mà mình đã có. Thì có một cái mà bạn nhắc đi nhắc lại trong cái phần vừa rồi, đấy là những cái bước là nghiên cứu, thu thập, kiểm kê tư liệu, viết kịch bản và chọn lọc
tư liệu đó thì nó xảy ra song song với nhau, nó xảy ra song đôi với nhau. Tại vì là sẽ có những thứ mà mình tìm được ở trong quá trình mình đi nghiên cứu thì và mình biết là mình muốn có nó ở trong phim. Ví dụ như là bạn ấy biết được là sẽ có một cái gọi là ở trong quân đội thì nó sẽ có nguyên là một cái, mình không biết dùng cái từ binh chủng nó bị sai không, nhưng mà nó sẽ là có một cái binh chủng chuyên kiểu lái xe mô tô, và bạn ấy muốn là sẽ có được những cái tư liệu về cái nhóm đội mô tô quốc phòng. Cảm ơn Nhung. Đó thì ở trong phim của mình thì khi mà bạn ấy thực hiện cái dự án của mình thì bạn ấy có tự làm nghiên cứu, nhưng bạn ấy cũng có trợ lý nghiên cứu mà sẽ thay bạn ấy làm việc ở viện phim, vì bạn ấy không thể đi về để thực hiện cái việc này. Thì cái bạn trợ lý của bạn ấy mà người làm việc trực tiếp ở Viện Phim Việt Nam thì đã ở đấy và đi tìm cái tư liệu về mặt hình ảnh và âm thanh, có lẽ về về cái đội mô tô giải phóng này để bạn ấy sử dụng được ở trong phim. Như vậy, và tất nhiên là trong cái quá trình diễn ra cái việc là mình chọn lọc mình thu thập tài liệu và sau đấy thì mình sắp xếp và tổ chức sao lưu nó các thứ, thì nó cũng sẽ xảy ra song hành với cả việc viết kịch bản luôn. Và đồng thời thì là mình cũng phải quyết định là cái nào giữ cái nào bỏ, và qua cái thời gian chọn lọc thì những cái yếu tố mà nó thừa ra nó sẽ rơi rụng dần, và đến cuối cùng là mình sẽ đi vào cái khâu dựng, và tiếp tục nó lại là một cái đoạn tiếp tục gọi là như kiểu là mình sẽ cắt tỉa tiếp những thứ mà mình cần đến ở trong cái bộ phim của mình thôi. Thì mình giữ lại. Yeah. Esther? Yeah, so here is just an example of I guess some behind the scenes for Asunder. You can see there some images on my studio wall, some post-it notes with particular kind of sections or scenes, what they might include. An example there of an original Sunderland Daily Echo newspaper from 1916. Some photographs there and letter. That's actually a photograph of Bella Ray, an amazing footballer during World War One. I went to visit the descendants of her family, and this was some material from their collection. In the middle there with the red underlining is transcriptions of oral history testimonies that I accessed in an archive, and the bits underlined in red made it into the final script. Then we've got the folk song that I mentioned earlier that are found in the Bodleian Library in Oxford University. And then on the right here, now this is just my way of kind of making sense of all the footage and material that I find. I usually kind of pool it into keywords or types of footage or types of material, so that I can make sense of it in it, because you can amass so many different things that you have to kind of, I've just kind of made my own way of being able to sort through this and rationalize so much information. Over to you, Nan. Thì cái mà mình đang nhìn thấy ở đây thì mình có thể hình dung nó như là một cái hình ảnh hậu trường của cái bộ phim mà bạn ấy làm năm 2016, cái Tan tác ấy. Thì là ví dụ như là nó sẽ có những cái thông tin mà nó cắt ra từ một tờ báo này, hay là nó có một cái ảnh chụp của một cái bức thư này, xong rồi sẽ có cả hình ảnh của một cầu thủ bóng đá rất là nổi tiếng thời bấy giờ mà chính ra bạn ấy tìm được ở trong kho tư liệu ở gia đình của ông ấy này. Rồi cái ở giữa ấy, mà có mấy cái vết bút đỏ ấy, thì là mình nhìn thấy được là nó là một cái như là kiểu cái bản ký âm lại, gọi là gỡ băng lại những cái lời kể của những cái nhân chứng chiến tranh này. Và những cái câu mà bạn ý bôi đỏ là những cái câu mà bạn ý dùng ấy ở trong cái kịch bản cuối, cái kịch bản lời thoại cuối, thì bản thuyết minh cuối. Rồi có cả cái bài hát dân ca mà bạn ấy tìm được trong quá trình làm việc này. Và đi tiếp sau phía bên tay phải mình nhìn thấy những cái chân nhện ngoằn ngoèo kia, thì đấy là cái cách riêng của bạn ý để bạn ý có thể tổ chức lại và bạn ấy hình dung lại những cái tư liệu bạn ấy có ấy. Tại vì trong cái quá trình mà làm việc thì mình có thể thu thập được một cái lượng thông tin bằng văn bản, bằng hình ảnh, bằng âm thanh nó rất là lớn,
và mình cần phải có một cách nào đấy để mình hiểu được, mình phải tìm được cái đường đi của mình ở giữa những cái biển thông tin đấy. Thì cái cách của bạn ý thì là bạn ý sẽ sử dụng những cái từ khóa hay là những cái phân loại chia theo loại hình. Ví dụ như là nó là cái kiểu tư liệu gì, hình ảnh, âm thanh, rồi lịch sử truyền miệng, rồi hình ảnh vân vân á. Đấy thì cái đấy là cái cách mà bạn ý gọi là tìm cái đường đi của bạn ý thông qua những cái bản đồ này, và đấy là cách để bạn ý hệ thống hóa và gọi như là tìm được cái ý nghĩa của những cái tư liệu bạn ấy tìm hiểu được theo cái cách hiểu của bạn ấy. And similarly with Dust and Metal, so there was lots of different historical background that I was undertaking. I was also, I was looking at VFI catalogues of what sort of material they have in their collection. I was looking at historical background research from Vietnamese poetry, proverbs, instances of bicycles and motorbikes being used, and obviously the oral history interviews that I mentioned with Tran Van Tui and Dang Ai Viet, and how they were woven into the actual final script. Listened to lots of different Vietnamese music from different periods, and I really did try to read a lot of things that were written by Vietnamese individuals, and so and from their perspective of their experience of bicycle culture. And next one, yeah. So here, so there's a few of the catalogues from the Vietnam Film Institute that I looked at through my on my first visit to the VFI back in 2019, before the pandemic. I was unable to access online databases, but as I mentioned, there was a project assistant researcher who was able to go into the VFI and also liaise between me and the VFI. Again, a way of rationalizing so much information, for me to be able to cope and work with that efficiently, I find spreadsheets really helpful, in which I can keep track of all the footage I'm looking at. Nan's laughing there. You all know I love a spreadsheet. But it's a way that enables me to kind of mark what's in each film, not only visually, but also in the sound. And when you're working with lots of partners, you need to be able to have a way of being able to share that information in a kind of a straightforward way that other people can access and also add to. So for me, they're always a helpful way of working with multiple partners, as well as a tool for me to rationalize this information. And it's so helpful when it comes to editing. I really like to get away from the computer. I like to think about structure. I usually plan out a film on a long sheet of wallpaper, where I kind of think of what the blocks will be, the main scenes, and then what are the mini scenes within in the main parts. For instance, this is basically Dust and Metal in a very, it's hard to show with the having the background here, but it's a book of record cards, and these colors are the different kind of sections within the film, because it's split into mainly 3 sections, going from countryside, commune to the city, and then that pulls out into a very long sequence, which breaks down the film into lots of different scenes and what is the material I'm using for each scene. And so, some of those cards you can see on the right of this. Sorry, I keep catching it. The image on the right where it says things, places, that's also kind of a pre-edit way of
putting the groups into sets of tapes, which link back to my spreadsheets. It's a way that it's the way that I came up like years ago when I was making films, and it just helps. It really helps me, and it means I can go away, sit in a park and think about the film away from a computer, because we all, as we know, we all spend too much time, or I feel like I spend too much time in front of the screen. So it helps me to think in a different way. Over to you now. Thì sau khi mà nhìn về cái hậu trường của cái phim Asunder thì bây giờ sẽ đến cái phim Cát bụi và kim loại. Thì mình có thể nhìn vào, đấy là một cái phim mà nó khi mà bạn bắt đầu thì bạn ấy muốn đi tìm lại về cái bối cảnh lịch sử. Và trước tiên là bạn ấy đi tìm hiểu ở cái thông qua cái catalog ở viện phim, thì mình có thể nhìn thấy ở trên hình ảnh ấy, thì nó là một số những cái danh mục phim mà bạn ấy tìm được ở trong cái và bạn ấy đã tham khảo ở trong cái lần đầu tiên mà bạn ấy đến thăm viện phim trước khi mà cái đại dịch nó diễn ra, cũng như là trước khi mà bạn ấy bắt đầu bắt tay và thực hiện cái dự án này. Sau đấy thì mình cũng sẽ, tức là bên cạnh những cái tư liệu mà nó mang tính chính thống ở viện phim thì cũng có một số cái hình ảnh mà bạn ấy chụp cùng với cả bác Trần Văn Thủy á, thì là để tìm hiểu về những cái người cụ thể mà ở cái thời đấy họ có cái cách nhìn nhận như nào về cái vấn đề, cái câu chuyện về cái xe hai bánh như thế này. Rồi khi mà làm việc để mà ra cái kịch bản cuối cùng á, thì bạn để trong suốt cái quá trình đấy thì bạn đã phải nghe rất là nhiều bạn đã được nghe rất là nhiều nhà Việt Nam ở những cái thời kỳ khác nhau, rồi cũng nghe được những cái câu chuyện được ghi âm từ những cái cá nhân khác nhau là người Việt Nam, để có những cái góc để được biết về những cái góc nhìn hay là những cái trải nghiệm trực tiếp của họ về xe đạp và xe máy. Và sau khi mà bạn ấy làm việc với cả những cái danh mục này trong cái lần làm việc đầu tiên ở viện phim ạ, thì những cái gọi là cái quãng thời gian sau đấy thì bạn ấy có một người trợ lý mà làm việc như là một giúp bạn ấy thực hiện cái nghiên cứu trực tiếp tại viện phim này, và cũng là một cái người như kiểu là người kết nối để trao đổi giữa bạn ấy và viện phim trong suốt thời gian thực hiện dự án. Thì để mà gọi là hệ thống hóa, vì bạn ấy không chỉ làm việc với một cộng sự ở trong dự án này mà là rất là nhiều cộng sự làm việc các cái mảng khác nhau, thì một cái công cụ mà bạn ấy rất ưa thích sử dụng thì nó là cái Excel á. Thì đấy là một cái cách mà bạn ấy cho rằng là nó rất là hiệu quả để có thể hệ thống cái thông tin của bạn ấy, cũng như là những cái hình dung của bạn ấy về cái bộ phim này. Thì ví dụ như là những cái yếu tố không chỉ là khi mà sử dụng đến tư liệu lưu trữ, mà nó còn cả những cái ghi mới nữa, những cái tư liệu ghi mới nữa, thì bạn ấy cũng có thể liệt kê ra, thì là những cái tư liệu hình ảnh thì nó sẽ như này, những cái tư liệu âm thanh thì nó sẽ như này. Và khi mà làm việc với nhiều đối tác, nhiều cái cộng sự những cái người hợp tác chung như thế, thì rất quan trọng là làm nào để mình có thể chia sẻ được những cái thông tin một cái cách nào đấy mà nó dễ hiểu nhất và dễ tiếp cận nhất để mọi người có thể cùng làm việc. Một cái chia sẻ khác của bạn ý là mình có thể nhìn sang phía góc bên tay phải của màn hình nhé, thì là có những cái miếng giấy. Tức là ngoài cái việc là phải làm việc rất nhiều với cả những cái bảng biểu trên máy tính ra, thì bạn ấy cũng muốn tìm được những cái cách làm việc á, để mình có thể rời xa các cái thiết bị điện tử đi một chút. Thì một cái hình thức ưa thích của bạn ý thì là bạn ý sẽ dùng một cái dải giấy dán tường rất là dài, xong rồi bạn ý ghi chép lên đấy cái hình dung của bạn ý về từng cảnh trong cái bộ phim này. Đến lúc mà nó duỗi ra thì nó giống như là một cái sớ ruột mèo ấy, mà mình nhìn thấy ở góc màn hình đây. Thì ban nãy bạn ấy cho mình xem ấy, nhưng mà bởi vì có cái background nên là cái phông nền của dự án nên mình không nhìn được rõ lắm, nhưng mà mình có thể nhìn thấy được là cái 6 cái dải sớ ruột mèo ấy ở trên ở góc phải của màn hình đấy, thì là nó sẽ chia ra theo cái chủ đề, có thể là nơi chốn này, tự nhiên này, các hoạt động, các cái lao động, con người, rồi các thứ vân vân. Và trong mỗi cái ô đấy thì sẽ là hình dung của bạn ấy về từng cảnh một, và nối lại như thế thì mình có được cả bộ phim. Và tức là mình sẽ có được một cái hình dung về bộ phim ở dạng cuộn, nó vẫn rất là vật lý, nó vẫn rất là một thứ mà mình sờ nắn được như thế. Và với bạn ấy thì nó là một cái cách để bạn ấy làm việc trước cái khâu dựng phim. Và nó cũng cho phép bạn ấy có thể là ngồi làm việc ở tại công viên, chứ không thể là cứ suốt ngày kiểu dính vào cái máy tính, mà bạn cảm thấy là cái chuyện đấy nó xảy ra hơi nhiều, ít nhất là với cá nhân bạn ấy.
Yes, Esther, you can continue. So we're going to wrap up shortly, but before that, we mentioned right at the beginning the 1 minute remix opportunity that's part of this project, and what we're hoping participants will do is create 1 minute films that creatively reuse some of the new footage that was shot for Dust and Metal, as well as sound elements. And you could add some new elements of your own. So you could add maybe a voiceover, if that's kind of the approach that you wanted to take. We think you can work individually or in small groups. We've put together an assets folder that we will release to project participants hopefully next Tuesday. And then a selection of participants will be invited to an in-person workshop that will take place in October. And from the final films, 1 minute films that are made, there will be a curated program of these that can screen alongside future showings of Dust and Metal. So over to you, Nan, and then I think we have just a few minutes for some questions, and if we can't get to all of the questions, then maybe we have a record of them and I can answer them, and they can be emailed to participants. Thank you, Thì Nan. bây giờ cũng còn rất ít thời gian nên là mình sẽ gói ghém thật nhanh lại bằng cái việc là mình điểm qua cái những cái yêu cầu hay là những cái mong đợi của chúng tôi về cái workshop trực tiếp. Đấy thì cái đầu ra của nó thì nó sẽ là những cái bản phối 1 phút. Thì những cái bản phối 1 phút này là gì? Đấy là tên gọi cho những cái phim ngắn có thời lượng 1 phút, được thực hiện trên cơ sở là tái sử dụng các chất liệu từ phim cát bụi và kim loại. Như là đã nói thì mình cũng có thể thêm những cái yếu tố mới, như là mình có thể thêm cái giọng đè, tức là giọng thuyết minh ấy, những cái hình ảnh và âm thanh được ghi hình hoặc là được thu âm mới. Theo cái hình dung của mọi người trong dự án thì là cái này có thể là một cái công việc được thực hiện một mình, hoặc là các bạn cũng có thể ghép đôi hay là ghép nhóm gì đó để thực hiện. Có thể là chúng tôi sẽ làm việc với nhau, và hy vọng là đến thứ 3 tuần sau thì sẽ có thể công khai một cái thư mục tổng chứa toàn bộ cái chất liệu của dự án, mà những cái ứng viên được chọn thì có thể sẽ truy cập được và được mời tham gia trực tiếp, được mời tham gia vào cái workshop trực tiếp, được hướng dẫn bởi bạn Esther và những người khác vào tháng 10 năm nay. Và đến khi mà thực hiện xong thì những cái phim ngắn này nó sẽ có cơ hội được trình chiếu chung với cát bụi và kim loại trong các cái chương trình phim sau này. Và tạm thời thì là như thế ạ. Nếu mà mình sẽ có thời gian cho một vài câu hỏi và trả lời nữa, còn nếu mà không kịp nữa thì mình có thể tiếp tục gửi câu hỏi vào chat box, và bạn Esther sẽ trả lời lại qua email cho những bạn mà đã đăng ký tham gia qua email ạ. Thank you, Esther, for your interesting presentations. Now I will read aloud some of these questions that I have received in the chat box. Sau đây em sẽ đọc một số câu hỏi được gửi đến từ các bạn trong mục chat, và chị Ngân thì có thể dịch giúp em phần trả lời của Esther sang tiếng Việt cho các bạn ạ. Em sẽ đọc. Vâng, bạn có thể trong lúc đọc thì có thể copy cho mình cái câu hỏi đấy lại một lần nữa vào phần chat rồi đánh số để mình có thể không bị lỡ. Được ạ. Ok, cảm ơn bạn. The first question is from Ho Chen. Thank you, Esther, for sharing these intriguing insights. Yes. I have a few reservations regarding copyright issues when these genres of films utilize footage from various sources like this. Do intellectual properties laws allow for such usage, and what are your thoughts on ethical integrities of this filmmaking approach? Thank you. Yeah. So you, as I mentioned earlier in one of the slides, ethical concerns are always at the forefront of my mind when making these works, and I seek copyright for all of the clips and
that goes for, you know, Asunder and Dust and Metal, and that footage is paid for. So IP does, you know, is absolutely paramount for these types of films. Where you can, there are some films that get around the copyright laws in which they use material under what's called in the UK and America fair use, but that's for, so for instance, if you're making a feature film about Hollywood cinema and you're using lots of clips of a particular director's work, but you're commenting on those clips and on his work, that is considered fair use. And for those kinds of films, you don't need the same sort of permissions or to pay for the footage. So hopefully that answers your question briefly. And yeah, I mean, ethical integrity is always very much at the front of my mind. I would never feel comfortable completely changing like an initial political meaning of a particular film. There's plenty of instances where artist filmmakers have done that, but the films I make, yeah, I'm uncomfortable doing that. But as I said, that could be a whole other session about ethics and about copyright. Thì để điểm hai cái ý của bạn Khôi về chuyện là cái câu hỏi về tác quyền và cái câu hỏi về tính đạo đức, thì đấy là hai cái câu hỏi mà nó luôn luôn là cái câu hỏi gọi là thường trực ở trong đầu bạn ấy khi bạn ấy làm việc. Thì với tất cả những cái trích đoạn mà bạn có sử dụng thì bạn ấy đều xin tác quyền và đều xin phép được sử dụng chúng và đều trả cái chi phí sử dụng các cái phim này. Tuy nhiên thì là có những cái trường hợp ở Anh hay ở Mỹ thì vẫn có một cái cơ sở để các cái nhà làm phim cắt dán hay là phim tư liệu này họ sử dụng á, tức là gọi là cái quy tắc fair use, sử dụng sòng phẳng hay sử dụng hợp lý gì đấy, thì là mình có thể sử dụng rất là nhiều những cái trích đoạn của mình từ những cái tác phẩm của những người khác, nhưng mà để nói lên cái ý của mình thì nói chung là sẽ có một cái cách để gọi là đi vòng qua cái vấn đề này một chút, và đấy là cách để họ không phải xin phép hay là không phải trả tiền ấy. Tuy nhiên thì bạn ấy không thoải mái với cả việc làm như thế. Tất cả các phim bạn ấy đều làm thì đều có xin tác quyền và xin phép. Còn cái ý thứ hai câu hỏi thì là cái vấn đề về mặt đạo đức hay là về mặt luân lý, thì như đã nói thì nó vẫn là một cái câu hỏi thường trực, một cái quan tâm thường trực của bạn ấy luôn luôn để trước mắt mình, không gạt nó đi á. Thì bạn ấy sẽ rất cảm thấy không thoải mái với cả cái việc là mình đưa vào cái góc nhìn của mình mà nó lật ngược hoàn toàn, nó trái ngược hoàn toàn cái ý nghĩa hay là cái chủ đích ban đầu của cái người tác giả gốc, của cái tư liệu gốc. Tại vì là gọi là như nào nhỉ, cũng có nhiều nhà làm phim làm việc đấy, nhưng mà bản thân bạn ấy thì không thoải mái với cả cái việc là thay đổi 180 độ cái chủ đích của người ta như vậy. Giờ mình sẽ sang một câu hỏi tiếp theo. Now we move on to another questions from Mai Chang. She asked, currently the Vietnam Film Institute and the military cinema are the two units with the largest numbers of archive film in Vietnam. Being a foreigner filmmaker, what difficulties did you face when making this film, and how did you overcome it? Thank you. Yes, and hi Mai. So it's Mai from the BFI that's asking this question. So the main thing was the complexities in access. It was imperative that I worked with the British Council and with TPD in the first instances in kind of being able to develop a relationship and act as a sort of intermediary for first meeting the VFI. And it was also the things that was challenging, apart from the access, was the time it took to be able to have copyright agreements and to be able to go through the process in Vietnam of submitting your film to the Ministry of Culture and getting a certificate, etc. It was quite difficult at the beginning for myself and Live Cinema to kind of understand
what the actual process was, and it was vague in terms of how long this process would take. We were obviously constrained in terms of time limit, like I mentioned earlier, to be able to complete the film. So that was a challenge, being able to get all of the material that was required in the time we had to complete the film. But you know, it was a wonderful opportunity to be able to explore so many incredible films. And in fact, the British Council have funded me to I wanted to create a new work, which is more of an observational documentary that looks at the VFI itself and its collections, which I'll be filming later this year. So over to you, Nan. I think we don't think we're going to have time to do all of the questions. Okay. I do a quick translation of the question and Yeah. the answer to Vietnamese first, and then maybe I do Yeah. some abbreviation. Okay. Thì cái câu hỏi của chị Mai từ Viện Phim thì là hiện nay thì cái Viện Phim Việt Nam và Điện ảnh Quân đội là hai cái đơn vị có cái số lượng phim lưu trữ lớn nhất ở Việt Nam. Thì bạn là một nhà làm phim nước ngoài thì có cái khó khăn gì mà bạn gặp phải khi mà thực hiện cái bộ phim này không, và làm nào để bạn vượt qua điều đấy? Thì xin cảm ơn chị Mai về câu hỏi. Câu trả lời thì là nhờ có cái sự hỗ trợ của Hội đồng Anh và TPD đã thực hiện rất tốt cái công việc như là trung gian của mình, mà bạn ấy cũng không có bị gặp nhiều quá cái khó khăn ở trong việc là tiếp cận những cái bộ phim này. Thế nhưng mà nếu mà để buộc phải nói về khó khăn thì có một cái đấy là vấn đề thời gian và những cái thủ tục và phải làm để mà có được cái giấy phép phân loại phim rồi nộp phim cho Bộ Văn hóa vân vân. Thì cái chu trình đấy thì bạn ấy là người nước ngoài nên là bạn ấy cũng hơi không hiểu, lúc là bạn hơi không hiểu, và nó cũng khá là có những cái chuyện mà nó không quá là rõ ràng về cái thời gian, tức là cần bao nhiêu thời gian để mà có được cái giấy phép đấy, hay là cái chu trình đấy nó sẽ mất bao nhiêu thời gian, thì thường thì sẽ không có những cái thông tin cụ thể về những cái đấy. Trong khi đấy thì như chia sẻ trước đó thì là khi thực hiện dự án này thì các bạn ấy có những cái hạn chế nhất định về mặt thời gian với cả cái bên cung cấp nguồn lực thì phải hoàn thiện trong một cái thời gian quy định. Thế nhưng mà nói đi phải nói lại thì đây là một cái cơ hội tuyệt vời là bạn ấy đã có thể tiếp cận được rất là nhiều những cái bộ phim hay mà trước đây bạn ấy không biết đến ấy, và bạn ấy cũng đã được Hội đồng Anh tạo cho cơ hội để tiếp tục thực hiện một cái dự án khác, một cái bộ phim tài liệu quan sát về cái cách vận hành của Viện Phim, và bạn ấy sẽ quay trở lại Hà Nội vào cuối năm nay để thực hiện. Yes. Maybe we only have time for one more question, so I will read aloud the questions here. Esther, could you remind us of the differences between college film, compilation films, and found footage? If they all use footage from different sources, how do we classify them into those three genres? Thank you. Yeah, so collage film is generally, and I will put a caveat here that a lot of people use these terms interchangeably, and there is kind of confusion, but there is also a large number of people that have a general census of discreetly explaining what the different types are. Collage film is usually when you bring lots of material, different disparate elements together to create a new meaning, or a new film, a new meaning from these different disparate parts. A compilation film integrates different material, but it usually retains the original meaning of each individual image. And found footage film is generally used to explain films such as a film that integrates material, say, found on YouTube, or somebody's collection of her movies. So that's the general distinction. But as I said, these terms are used kind of interchangeably and often kind of incorrectly. Một câu hỏi nhanh về chuyện là phân biệt giữa ba cái thể loại phim là phim cắt dán, phim tổng hợp, phim biên soạn ấy. Một là phim cắt dán này, hai là phim tổng hợp hoặc là phim biên soạn, ba là phim sử dụng các cái tư liệu tìm thấy, hoặc là phim gọi là các thước phim tái chế. Ok, thì là bạn ấy đang nói về chuyện là
rất nhiều người dùng lẫn lộn các cái này thay thế cho nhau ấy, nên là nó gây ra những cái bối rối nhất định. Nhưng mà nếu mà buộc phải chia, và cũng có rất nhiều người đồng ý với cái việc chia như vậy, thì sẽ chia như sau. Phim cắt dán là nó sẽ được ghép lại từ nhiều những cái yếu tố khác nhau, từ nhiều cái nguồn tư liệu khác nhau, và tạo ra cho những cái nguồn tư liệu đấy một ý nghĩa mới, thì nó là phim cắt dán. Còn cái phim tổng hợp hay là phim biên soạn thì nó sẽ thu thập lại tất cả những cái nguồn tư liệu khác nhau đấy, nhưng mà phần lớn cái ý nghĩa thì sẽ được bảo toàn, phần lớn ý nghĩa của tư liệu gốc sẽ được bảo toàn. Còn cái phim tái chế hay là phim từ những cái tư liệu tìm thấy thì người ta hay dùng cái tên này cho những cái phim mà nó sử dụng những cái tư liệu được tìm thấy trong các cái như kiểu video gia đình tự quay ấy, hay là những cái kênh phi chính thống như là kiểu YouTube. Có rõ ràng không ạ? Rất là cảm ơn chị Ngân vì đã phần dịch vừa rồi. And Esther, maybe it's time for us to wrap up the sessions and say goodbye to all the participants. So I will end the session here. Cảm ơn tất cả chia sẻ của đạo diễn Esther cũng như là các câu hỏi rất thú vị của các bạn, và hy vọng là sau workshop ngày hôm nay các bạn đã có một số góc nhìn về tư liệu lưu trữ, về công việc làm phim tài liệu sáng tạo cũng như là cách tiếp cận với các tư liệu này. Và tiếp nối cái workshop online này thì dự án Documental Connection in Sound and Vision sẽ tiếp tục diễn ra với workshop thực hành về làm phim với thời lượng 1 phút như ban nãy diễn giả Esther đã có chia sẻ với các bạn. Và thông tin về workshop đấy cũng đã được gửi vào trong chat của các bạn có thể tham khảo và đăng ký tại đây. Thời hạn đăng ký sẽ là hết ngày 18 tháng 9 này, và sau đấy thì tháng 10 chúng ta sẽ lại gặp gỡ lại đạo diễn Esther Johnson trong workshop trực tiếp tại Hà Nội cũng như là thành phố Hồ Chí Minh. Và tất cả các câu hỏi và chia sẻ các câu hỏi và trả lời của diễn giả Esther hôm nay sẽ đều được recap lại và gửi lại cho các bạn qua email. Và trước khi chúng ta tạm biệt nhau thì ban tổ chức dự án cũng rất muốn nghe một số feedback của khán giả về buổi workshop ngày hôm nay. Thì các bạn dành ra khoảng 5 phút để điền vào cái form khảo sát ý kiến người tham dự này để ban tổ chức có thể cải thiện trong các sự kiện tiếp theo. Và link này cũng sẽ được gửi qua email cùng với recap cho các bạn sau khi đã tổng hợp lại câu trả lời. Và một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã tham gia ngày hôm nay. Thank you Esther Johnson for the interesting presentation today.